chào mọi người, hôm nay Dano và Lê sẽ đến thăm nhà cổ Bình Thủy ở Cần Thơ. Ngôi nhà tại số 142, 144 đường Bùi Hữu Nghĩa, phường Bình Thủy, thành phố Cần Thơ. Là ngôi nhà được xây dựng vào năm 1870, ngôi nhà đẹp nhất xứ Tây Đô nhé. Đây là ngôi nhà của gia tộc họ Dương và chủ nhân đầu tiên đó chính là ông Dương Văn Vị. Ngôi nhà được xây dựng vào năm 1870. Đến năm 1904, con trai út của ông Dương Văn Vị là ông Dương Chấn Kỷ kế thừa và tiếp tục xây dựng, trùng tu và hoàn thành ngôi nhà như ngày hôm nay. Đây là hình ảnh của ông bà hội đồng Dương Chấn Kỷ, là chủ nhân của ngôi nhà này. Chúng ta hãy cùng ngắm vẻ đẹp của ngôi nhà và sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc Á Đông và phương Tây của một gia đình đại điền chủ ngày xưa. Hãy cùng tham quan thành quả tâm huyết của ông Dương Chấn Kỷ, người đã dành hàng chục năm liền để tìm hiểu, sưu tầm những trào lưu mới nhất về kiến trúc mỹ thuật của phương Tây để kết hợp với kiến trúc mỹ thuật của Á Đông một cách hài hòa. Đặc biệt là cách ông giữ gìn văn hóa Việt Nam và sự kết hợp với phong thủy để hưng thịnh gia tộc hàng trăm năm nhé. Ngôi nhà gồm có 5 gian với sảnh trong, sảnh ngoài rất là rộng, có thể tiếp đến hàng trăm khách. Chính giữa chính là bàn thờ, 2 gian kế bên là phòng khách. Đặc biệt của văn hóa Nam Bộ là tiếp khách trên các cái bộ phản gõ, hàng huyên thân mật, trò chuyện, dùng trà nước. Đặc biệt 2 bộ phản gõ này được làm từ gỗ rất là quý, có đính xà cừ và có nhiều chi tiết và điêu khắc rất là đẹp. 2 gian bên ngoài là phòng ngủ, được điêu khắc rất là tinh xảo. Đặc biệt có biểu tượng Loan Phụng Hòa Minh, ý nghĩa gia đình hạnh phúc, vợ chồng thuận thảo, con cháu sum vầy. Điều này là minh chứng cho hàng trăm năm trước ông bà đã rất đề cao hạnh phúc hôn nhân, gia hòa vạn sự hưng. Chúng ta sẽ đến với gian chính. Tuy kiến trúc ngôi nhà, phòng khách bài trí theo phong cách châu Âu, nhưng nơi quan trọng nhất đó chính là gian thờ lại thuần Việt. Điều này cho thấy sự giao tiếp văn hóa Đông Tây kết hợp một cách hài hòa, có chọn lọc tinh tế. Ngoài ra, ngôi nhà còn là một kho cổ vật được gìn giữ qua nhiều thế kỷ. Đây là bộ bàn ghế cẩm thạch vân xanh được mua từ Vân Nam, Trung Quốc, với bề mặt của cẩm thạch dài đến 1,5 m và dày 6 cm. Bộ salon thiết kế theo kiểu Pháp từ thời vua Louis thứ 15. Trên trần nhà được trang trí bằng các chùm đèn rất tinh tế, hoa lệ. Chùm đèn bạch đằng từ thế kỷ thứ 18 hoặc là một cặp đèn từ thế kỷ thứ 19. Đây là các bộ sưu tầm khác như là các bức tượng của châu Âu, các cái bình ly pha lê, các cái bình bộ ấm trà gốm sứ, cho đến những cái bình cổ. Những cái lục bình cổ cũng có niên đại rất là lâu, từ thời nhà Minh, nhà Thanh. Ngôi nhà còn là phim trường của nhiều bộ phim nổi tiếng ở Việt Nam và thế giới, như là phim Người đẹp Tây Đô, Những nẻo đường phù sa, Nợ đời. Đặc biệt là bộ phim Người tình của Pháp do nữ sĩ Margaret Duras viết trong hồi ký của bà, và đây là khu vực trưng bày lưu niệm về bộ phim Người tình. Bộ phim Người tình còn được đề cử giải Oscar về bộ phim có cảnh quay đẹp nhất. Một trong những phim trường đẹp và đóng góp vào sự thành công của bộ phim đó chính là Nhà cổ Bình Thủy. Lê xin phép nói một chút về bộ phim này cũng như những giá trị mà bộ phim đã đóng góp cho văn hóa của chúng ta. Bộ phim Người tình thì được khởi công vào năm 1986 nhưng hoàn thành vào năm 1991. Và hầu như những cảnh quay được thực hiện vào năm 1990, 1991. Còn thời gian đầu là dành để tái hiện lại khung cảnh xã hội đời sống của năm 1929, tức là bộ phim dành rất nhiều kinh phí để tái hiện lại những phim trường, cho ra những cảnh quay đẹp nhất, thật nhất. Bộ phim được công chiếu vào năm 1992 và đã lấy đi bao nhiêu nước mắt của người dân Nam Kỳ ngày đó. Bộ phim đã đóng góp nhiều giá trị tinh thần cho người xem, vượt ra ngoài những định kiến, thành kiến của xã hội. Bộ phim được bắt đầu từ buổi gặp gỡ đầu tiên của nam chính và nữ chính trên con phà Bắc Mỹ Thuận về Sài Gòn. Khi đó nữ chính là một thiếu nữ người Pháp 15 tuổi rưỡi, do diễn viên Jean Marc thủ vai. Nam chính là một người đàn ông trung niên 32 tuổi, người Việt gốc Hoa, do tài tử Hồng Kông nổi tiếng Lương Gia Huy thủ vai. Cô thiếu nữ đang từ Sa Đéc trở lại Sài Gòn sau kỳ nghỉ lễ và đang chen chúc trên một chiếc xe đò chật chội, đông người, đầy khói bụi. Cô vận một chiếc áo đầm cũ với 2 bím tóc rất là hững hờ. Người đàn ông Trung Hoa là con của một chủ đồn điền giàu có ở Vĩnh Long. Anh vừa du học trở về từ Paris. Sau cuộc trò chuyện đầy gượng gạo, anh mở lời mời cô lên chiếc limousine của mình. Anh sẽ chở cô về Sài Gòn và chuyện tình của họ cũng bắt đầu từ đó. Chuyện tình của họ lấy đi bao nhiêu nước mắt của độc giả và người xem, bởi vì đó là một chuyện tình có thật, vượt thời gian. Họ gặp nhau vào năm 1929 và như lời hứa, anh vẫn yêu cô cho đến giây phút cuối cùng của cuộc đời. Người đàn ông đã qua đời vào năm 1990 trong ngôi nhà màu xanh đầy kỷ niệm. Ngôi nhà đó bây giờ là nhà cổ Huỳnh Thủy Lê ở Sa Đéc. Cô thiếu nữ ngày nào
cũng là tác giả Margaret Duras, tác giả của bộ tiểu thuyết Người Tình, cũng qua đời ít năm sau đó vào năm 1996. Tình yêu của họ vượt ra ngoài những định kiến về chủng tộc như châu Á, châu Âu, vượt qua ngoài định kiến sang hèn, giàu nghèo. Và đặc biệt, tình yêu của họ vượt qua trở ngại về không gian. Khi cô gái trở lại Pháp và người đàn ông ở lại Việt Nam, kết hôn, cưới vợ và sinh con, bối cảnh của xã hội và gia đình đã không cho phép họ được ở bên nhau. Nhưng tình yêu đó đã được giữ mãi cho đến những giây phút cuối cùng của cuộc đời. Đặc biệt, tình yêu thật đó không bắt nguồn từ sự cam kết sẽ bên nhau suốt cuộc đời, mà nó bắt nguồn từ dục vọng của cả hai. Người đàn ông giàu có bị say nắng bởi vẻ đẹp của cô thiếu nữ. Cô thiếu nữ 15 tuổi rưỡi ấy thì đầy khát khao, tò mò về một thế giới hư vinh, giàu có và vì vấn đề tiền bạc của gia đình. Cô thiếu nữ ấy rõ ràng chưa thể hiểu được thế nào là một tình yêu thật sự. Nãy giờ thì Dano đang diễn tả lại về ngôi nhà và câu chuyện về bộ phim. Sự thành công của bộ phim như một khúc nhạc du dương, êm đềm, ngọt ngào đi vào tình yêu đôi lứa sau này đã đóng góp rất nhiều vào tinh thần văn hóa của người xem. Và nhìn lại thì Lê với Dano vẫn khác nhau về chủng tộc, vẫn đi bên nhau trên một con đường. Con đường này không có quá nhiều chông gai, cũng là nhờ vào sự xóa bỏ những định kiến của thế hệ đi trước và sự đóng góp của bộ phim. Bây giờ chúng ta sẽ tham quan hoa viên bên ngoài ngôi nhà này. Từ những chậu hoa được thiết kế riêng, hòn non bộ được làm nên từ những nghệ nhân đặc biệt nổi tiếng hàng trăm năm trước, cho đến những bức tường, cây cột, cầu thang đều toát lên một vẻ đẹp của danh gia vọng tộc ngày xưa về một lối kiến trúc cổ điển kiểu Pháp, đặc biệt là kiến trúc của cầu thang. Thay vì cầu thang trực tiếp thì ngôi nhà được tạo nên từ cầu thang hai bên, theo một sự uyển chuyển mềm mại, nét đẹp quyến rũ cho ngôi nhà và giúp ngôi nhà cao hơn so với sân, tạo nên sự bề thế. Cổng chính ngôi nhà có đề gia tộc họ Dương và lưu truyền một câu chuyện kỳ bí rằng ngôi nhà có một tấm bùa phong thủy được cất ở đâu đó, giúp cho ngôi nhà có thể trường tồn, sự hưng thịnh, hạnh phúc theo thời gian. Thực hư như thế nào thì chưa biết, nhưng giàu có một vùng và lưu truyền được qua 7-8 thế hệ thì điều đó đã rõ ràng. Cảm ơn đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ, đăng ký để xem video kế tiếp nhé. Bye bye!